Chào mừng các bạn đã quay trở lại với list video chia sẻ về dự án gương thông minh. Ở cái video này mình sẽ giới thiệu cho các bạn biết về hệ thống file của gương thông minh ha, để các bạn biết được những cái file đó sẽ làm cái gì ở trong hệ thống, và các bạn sẽ đỡ mất thời gian tìm hiểu lại chức năng của những cái file đó, để sau này các bạn có thể cải tiến những cái mà các bạn muốn ở trong cái gương thông minh của mình. Ngoài ra thì các bạn lưu ý là cái hệ thống file của mình đang có là cái hệ thống file ở cái version 2.15.0 là cái version mới nhất hiện tại của gương thông minh. Thì sau này nếu như mà nó có nâng cấp lên nữa thì mình nghĩ là những cái file đó nó cũng base trên cái nền tảng này thôi, nó thay đổi thì nó cũng thay đổi có thôi, nó cũng không có quá là thay đổi nhiều, nên các bạn cũng không có lo ha. Nếu mà có thay đổi thì các bạn cũng chịu khó tìm hiểu lại. Rồi ngoài ra thì cái video này là một cái video làm sau một cái video phần 3, nên là có một số hàm mình nói là các bạn có thể xem ở những video tiếp theo, thì các bạn chịu khó bật vào cái video phần 3, cái video về các module mặc định á, tại vì mình quên là cái video này phải làm trước nên bây giờ mình mới làm. Ok, bây giờ mình sẽ mở ra cái hệ thống file của Google Thông minh ha. Đây là cái hệ thống file của Google Thông minh thì nó sẽ có những cái file này, những cái folder như thế này đó. Mình sẽ đi theo từng folder qua ha, và những cái folder này mình sẽ sắp xếp trong cái slide này, mình sẽ xếp từ trên xuống dưới trong bộ này. Rồi ok, về cái client và server á, mình có comment ở bên dưới cái video phần 2, nên là các bạn xem lại cái phần comment của mình để hiểu rõ về client và server ha. Lúc đó mình có một số sai sót nên các bạn thông cảm cho mình ha. Ok, và cái folder client only này, cái folder client only này nó chứa cái gì? Ở trong này nó chứa một cái script dành cho những cái máy bên từ phía client, và client ở đây là cái gì? Rõ thì các bạn có thể coi lại cái comment của cái video P2 ha, video phần 2, và mình nói nôm na đây client là những cái máy tính mà bên phía client của mình nè, còn cái server mà nó host cái gương thông minh đó, nó nằm ở trên một cái cloud ở đâu đó trên server. Và bây giờ mình là một người dùng, mình ở trên một cái máy tính, mình muốn truy cập tới cái gương thông minh đó thì mình là client, mình truy cập tới cái gương thông minh đó thông qua một cái đoạn script, một cái đoạn mã gì đó, một cái đoạn lệnh. Thì cái script ở trong đây dành cho phía client là dành cho mình, nó sẽ xử lý những cái tác vụ gì đó, thì các bạn có thể xem ở trong đây ha. Rồi tiếp theo là đến file cái folder config. Thì cái folder config này các bạn cũng đã biết rồi, nó chứa một cái file config chung cho tất cả những cái module đó. Thì thay vì bạn phải truy cập vào từng cái module để edit cái cấu hình mặc định của module đó, thì ở cái file này nó có thể override lại những cái cấu hình đó của từng module đó. Nói chung đây là một cái file cấu hình nhanh cho toàn hệ thống. Ok, rồi tiếp theo là folder CSS. Thì trong folder CSS này để mình show cho các bạn cái folder config ha. Đó, nó chỉ chứa một cái config.js, đây là một cái file chứa config chung cho tất cả những cái module. Rồi tiếp theo là folder CSS. Thì trong đây folder CSS thì nó chứa file CSS thôi, file CSS giống như là file định nghĩa giao diện vậy đó. Nói chung là nó chứa những cái giao diện chính của hệ thống. Ví dụ như các bạn muốn cái gương thông minh của các bạn khi mà chạy lên nó dài rộng bao nhiêu đó, cái background nó màu đen, màu trắng, chữ, rồi đây ví dụ như chữ hay là mấy cái mà small, medium, large này nè, khi các bạn định nghĩa ở trong đây thì khi mà các bạn gọi trong cái mấy cái file module của các bạn á, nó sẽ có những cái font top left gì đó tương ứng ha, các bạn sẽ sửa trong đây. Rồi tiếp theo là cái phần file font. Thì cái này chứa những cái file phông của hệ thống thôi. Hiện tại thì mình thấy nó xài phông Roboto. Nói chung là mình cũng không có rành về giao diện nên cái phòng này mình cũng không có quan tâm nhiều lắm. Các bạn có thể tự tìm hiểu ha. Rồi tiếp theo là một cái folder installer. Thì theo như tác giả comment ở trong cái file này á, thì cái file này nó dành cho những cái lệnh BM2. Đây là một cái gọi là một cái phần mềm, hoặc cũng có thể là gọi là một cái ứng dụng giúp cho gương thông minh tự động chạy lên ha. Mình sẽ dùng qua BM2, sau này mình sẽ nói có một cái video nói cho các bạn. Nhưng mà ở đây thì nôm na là cái này nó dành cho những cái version cũ mà nó chạy BM2 thì nó sẽ không bị conflict cũng như là lỗi, nên là tác giả vẫn giữ lại cái file này. Ok, rồi cũng không có nhiều quan trọng. Rồi tiếp đến là file JS, folder JS. Cái folder JS này là một cái hệ thống file để khởi động Magic Mirror ha. Nó chứa rất là nhiều những cái file nền tảng để vận hành nè, load những module thế nào, vân vân.
nó rất là nhiều, nên là cái này mình sẽ nói ở sau khi mình đi qua hết một lượt các folder này ha. Rồi tiếp theo là folder module. Thì folder module này thì cũng đơn giản thôi, nó chứa những cái module mặc định và những cái module bên thứ ba do người dùng tự tạo. Rồi còn chi tiết ở trong những cái module nó có những cái file gì, nó hoạt động như thế nào thì ở cái video tiếp theo mình sẽ nói. Cái video tiếp theo nha, chứ không phải là cái video các module mặc định nha, hoặc là những cái video mà làm về một cái module nào đó thì mình sẽ giải thích sau. Rồi ok, tiếp theo là folder node module. Trước khi vào folder node module thì mình sẽ vào cái folder module cho những ai chưa biết ha. Đây nè, JS hồi nãy là dồn những cái file khởi động Magic Mirror lên nè, giống như file nền tảng vậy đó. Rồi tiếp theo là module, thì trong đây ở đây mình có download về một cái module bên thứ ba. Thì module thứ ba thường người ta sẽ đặt tên như thế này, người ta sẽ đặt tên là MMM, tức là module Magic Mirror, và đây là cái tên mà module người ta muốn đặt. Thì trong đây nó chứa những cái file gì đó tương tự như những cái module mặc định thì nó sẽ nằm ở đây, còn những cái module mặc định của hệ thống thì nó sẽ nằm trong đây ha. Rồi đơn giản. Rồi tiếp theo là cái phần node module. Node module này nôm na các bạn hiểu đây là những cái thư viện dành cho Node.js. Những cái thư viện dành cho Node.js khi mà các bạn dùng cái gói npm để các bạn download về. Thì nói chung nôm na đó là những cái thư viện chuẩn với lại những cái thư viện mặc định mà người dùng muốn xài, ví dụ những cái API mà nó dính tới server này kia cái kiểu, để mà các bạn vận hành lên được, giống như là những cái thư viện mặc định khi mà các bạn mới học C cộng gì đó, những cái IOStream hay là cái string.h vậy nó tương tự như vậy. Rồi nôm na là như vậy ha. Rồi tiếp theo là serverless. Thì cái serverless thì cũng là một cái script cho cái phía server thôi, nó cũng tương tự như client. Thì ở đây là client, như ở đây mình nói thì client cho client, thì ở đây là server. Thì các bạn có thể tự tìm hiểu ở trong đây ha. Mình thì mình cũng không quan tâm nhiều những cái này lắm. Rồi tiếp theo là splash screen. Splash screen là cái gì? Splash screen là một cái folder. Đây mình sẽ cho các bạn xem server only, nó cũng chỉ là một cái file index thôi. Tiếp theo là splash screen. Splash screen nó nôm na nó là một cái folder chứa những cái hình ảnh cũng như là những cái đoạn text, để khi mà các bạn load gương thông minh lên thì nó sẽ hiển thị lên ban đầu để giới thiệu các bạn đang xài gương thông minh của ai, vân vân. Mà hiện tại khi mà mình load lên mình không thấy nó, nên là không biết là tác giả có xài tới hay không thì mình không biết. Nhưng mà nôm na các bạn hiểu ví dụ như các bạn đang xài một cái ứng dụng như trên điện thoại đi, ví dụ như Facebook hoặc là Instagram, thì khi mà các bạn vô ứng dụng đó, đầu tiên nó sẽ hiện lên cái icon Facebook đúng không? Đó thì cái đó gọi là splash screen nha. Ok. Rồi tiếp theo là cái folder unit test. Folder test thì cái folder test này nó chứa những cái unit test. Người ta gọi là unit test là tại vì sao? Là tại vì khi mà các bạn viết một cái chương trình, và trong cái chương trình nó có rất là nhiều hàm, và mỗi cái hàm đó các bạn sẽ phải viết một cái hàm test cho cái hàm đó. Thì ở đây test là cái gì? Các bạn truyền input vào, tức là các bạn viết một cái hàm test cho cái hàm, các bạn viết một cái hàm test để test một cái hàm mà bạn muốn test. Thì đó, các bạn sẽ truyền vào những input, và khi mà nó xuất ra những cái input mà các bạn mong muốn thì nó gọi là pass tức là vượt qua được cái bài test đó, còn không thì nó sẽ báo fail. Thì các bạn sẽ biết được là cái hàm nào fail, cái hàm nào fail để các bạn fix unit test này thật ra nó có tự động có thể xài của Google Unit Test hoặc là những cái hàm test gì đó, nhưng mà nói chung là nôm na là unit test. Ai hiểu về unit test thì sẽ hiểu còn không thì các bạn có thể Google để tìm hiểu xem unit test là cái gì và cái cách chạy unit test này như thế nào chút nữa mình sẽ demo cho các bạn luôn. Ok. Rồi tiếp theo là file translation. Mình không nhớ mình nhớ hình như là cái file translation này mình có demo ở trong cái video phần 3 rồi, các bạn cũng có thể coi ha. Còn không thì mình ở đây mình sẽ giải thích lại. Đây là một cái folder chứa những cái ngôn ngữ mà tác giả đã tự định nghĩa trước ha. Đây là unit test nè, unit test ở đây. Rồi đây là folder chứa những cái ngôn ngữ, những cái file JSON ngôn ngữ. Ví dụ mình sẽ mở cho các bạn xem một cái file n.json thì nó sẽ gồm như thế này. Ở đây là một cái object JSON object chứa những cái trường loading. Thì dữ liệu là như thế này, trường tôi đây, dữ liệu là như thế này. Đó, thì khi mà mình mở vào một cái file khác, ví dụ như mình mở vào một cái file khác, cái file ngôn ngữ khác như là tiếng nào cho dễ vào đây,
tiếng Việt thì này mình hôm bữa mình có tạo rồi nè, hình như mình tạo trong cái video tiếp, video phần 3. Tôi mở tiếng Việt đi. Đó, thì ví dụ như vậy, ở đây mình cũng có một cái trường giống như vậy. Đó, xong rồi ở đây mình ghi là hôm nay. Các bạn nôm na hiểu không? Tức là để mà hệ thống hiểu được bạn đang dạy ngôn ngữ nào, bạn muốn dịch ra như thế nào á, thì mình sẽ copy những cái từ mặc định ở đây nè. Từ mặc định ở đây, paste qua đây, rồi mình ghi cái tiếng của nước mình vào. Ngoài ra không phải những cái từ mặc định ở đây, mà các bạn có thể thêm những cái từ riêng của các bạn vào để nó tự dịch ra. Thì đây là nơi để các bạn chuyển đổi các ngôn ngữ với nhau. Có thể làm ở đây ha, nó cũng khá là hay đó. Rồi tiếp theo là cái file folder vendor. Folder vendor thì nó cũng tương tự như cái folder node module thôi, nó cũng chứa những cái API, những cái lib, nói chung là thư viện, cũng không quan trọng lắm, các bạn có thể xem ha. Rồi tiếp đến là cái file index. Rồi hết những cái folder rồi ha, mình đi qua hết những folder rồi. Tiếp đến là mình đi những cái file khá là quan trọng trong hệ thống. Thì mình thấy đó là có file index nè. File index là file gì? Là file load những cái giao diện lên. Các bạn có thể hiểu đây là một cái file khung sườn để load các thẻ giao diện, các script cần thiết cho hệ thống. Thì ai làm về web nhiều sẽ hiểu được cái file index.html đó, chứa những cái metadata này, những cái hàm, những cái file được load lên nè. Đó, những cái thẻ những cái thẻ giao diện ở đây nè. Đó. Rồi, hôm nay là vậy ha. Rồi tiếp đến là file.md. Thôi, ở đây mình không có liệt kê ra trong slide. Những cái file này cũng không quan trọng lắm, các bạn có thể bỏ qua. Nhưng mà tiếp theo là file này. Đây, file này với file này, hai file này cũng khá là quan trọng. Hai file này nó chứa cái gì? Hai file này nó chứa những cái định nghĩa về những cái đoạn script mà bạn sẽ chạy, ví dụ như là npm start, vân vân. npm start, và chứa những cái thư viện, những cái version thư viện của hệ thống Node.js. Ví dụ như bạn muốn download cái thư viện download một cái thư viện chạy server version 2.1, thì bạn chỉ cần định nghĩa nó trong cái file trong cái file package này. Thì khi mà các bạn npm install nó là một cái npm install là một cái câu lệnh install những cái lib mặc định của Node.js ha. Thì các bạn install nó sẽ install cái thư viện đúng cái version đó cho bạn. Đó, nôm na là vậy. Và ngoài ra có một cái file khác gọi là package log, tức là những cái version nào mà bạn thấy ổn định nhất á, các bạn sẽ thêm cái đó vào trong cái file này. Đó, thì nó sẽ lấy những cái version ở trong đây nó down về, thay vì nó lấy những cái version ở trong cái file này. Nếu như mà các bạn có hai cái thư viện khác version nhau ha, thì nó ưu tiên nó lấy cái bên này trước. Rồi, nôm na là như vậy. Rồi mình sẽ show cho các bạn xem ha. Đây, đó, đây nè, ở dưới đây là những cái dependency này, những cái thư viện nè. Đó, về electron rồi cái mocha color này kia, nó sẽ down về theo những cái version này. Cái này version này là tức là cái này kéo dấu mũ này, tức là nó lớn hơn version 4.3.4. Đó, down những cái đó. Rồi ngoài ra thì nó cũng có tên của cái hệ thống nè, version. Các bạn này là các bạn tự định nghĩa ha. Những cái mô tả, những cái file chính để chạy, và đây là những cái script nè. Rồi, vậy thì lúc mà các bạn chạy á, các bạn có nhớ là các bạn mình demo cho các bạn là gọi là có một cái lệnh gọi là npm start không? npm run start cũng được, mà npm start cũng được. Thì đó, đây là họ định nghĩa cái start ở đây. Thì khi mà các bạn gọi npm start á, nó sẽ chạy cái lệnh này nè, display. Đó, rồi nó chuyển cái này vào. Rồi tiếp đến nó chạy cái file electron.js này để nó hiển thị cái app desktop ra. Đó, hôm nay là vậy ha. Đó, rồi hồi nãy mình nói là để chạy test unit test thì sao? Thì đây nè, thì các bạn chạy npm test, nó sẽ chạy những cái hàm test tương ứng ha. Đó, easy. Ok, các bạn có thể thử ha. Rồi, ngoài ra thì nó có những cái file ẩn là các bạn sẽ ấn Ctrl H. Các bạn Ctrl H, nó sẽ ra những cái file ẩn bên trong của cái hệ thống. Và nếu như mà ai xem mà không có xem video kỹ á, mà chỉ xem một slide đó, họ sẽ không biết được cái file này.
Đây, cái thứ nhất là cái file .git, thì mình .git và cái thứ hai là .git ignore. Cái folder .git này là một cái folder chứa toàn thể những cái git, những cái quản lý, những cái file quản lý toàn code cho toàn hệ thống này ha. Ngoài ra là có một cái file .git ignore, tức là khi mà các bạn up cái source code của các bạn lên GitHub á, thì các bạn không phải là các bạn up hết tất cả những cái này lên đâu. Mình không nói tới file ẩn nha, mình không nói tới file ẩn, mình chỉ nói những cái file này mình nói cho các bạn thôi. Thì các bạn không phải là up hết những cái file đó lên, mà các bạn sẽ up cái gì? Các bạn sẽ up những cái file nào gọi là source code của các bạn thôi. Còn những cái file mà có thể install được, ví dụ như thư viện npm install á, như cái này, như đây mình nói là những cái thư viện nó đặt trong đây ha. Khi mà các bạn npm install thì nó sẽ download những cái thư viện như trong đây. Thì đó, thì cái file trong cái file này nè, nó chứa những cái đoạn lệnh mà các bạn thiết lập để nó bỏ qua cái việc up cái folder này lên trên Git, để nó tránh nặng là cái thứ nhất. Cái thứ hai là không cần thiết. Đó, thì đây là cái file git ignore, nó hỗ trợ cho cái file git này. Đó, nếu mà ai không có xem kỹ thì họ chỉ dùng qua slide thôi và họ sẽ không có biết về Git. Nếu như mà họ biết rồi thôi, còn cho những ai mà không biết thì họ sẽ tìm hiểu về Git ha. Git là một cái công cụ quản lý source code rất là hay để các bạn hiểu được cái quá trình mà các bạn code ra một cái chương trình như thế nào. Nó sẽ đi dần các lịch sử code của các bạn để các bạn biết được mình phát triển qua từng ngày như thế nào, vân vân. Các bạn có thể tự tìm hiểu ha. Thì trong những cái module mà mình làm trong những cái video mà mình làm những cái module nhất định á, thì mình sẽ sử dụng Git để cho các bạn quen ha. Mình cũng chỉ dùng những cái lệnh cơ bản thôi, tại mình cũng không phải là chuyên gia gì hết. Rồi, ok, đơn giản nôm na là vậy ha. Rồi, bây giờ mình sẽ quay lại cái folder JS như ở đây mình nói. Cái folder JS ha. Trước khi vô folder JS thì mình nói sơ qua là những cái mà mình để dấu sao đây nè, là những cái folder quan trọng các bạn nên biết để các bạn có thể tự vọc và tự sửa những cái thứ mà mình muốn vô trong đó. Còn những cái folder khác các bạn cũng có thể sửa, nhưng mà theo mình thấy là nó không đủ quan trọng. Tại vì khi mà mình làm ra cái hệ thống của tụi mình này á, mình chỉ quan tâm đúng những cái folder mình đã dấu sao thôi, còn những cái folder khác mình không quan tâm. Tại vì lúc đó mình không biết nó là cái gì nên mình không quan tâm, với lại nó cũng không nhất thiết phải quan tâm về chỉnh sửa chi nữa. Tác giả người ta sẽ lắp sẵn vậy rồi thì cứ đem vậy. Rồi, easy game ha. Rồi, bây giờ mình sẽ đi vào những cái file này ha. Mình cũng sẽ đi nhanh thôi, tại vì các bạn muốn thì các bạn có thể tự tìm hiểu lại, tại vì nó cũng không có, nó là những cái phần code bên trong core, bên trong cái nhân của Magic Mirror thôi. Các bạn cũng có thể đọc ha. Đây mình có liệt kê ra một số cái như vậy. Thì đầu tiên mình sẽ đi vào cái file app manage ha. App manage là cái file này nó chứa cái gì? Nó sẽ quản lý những cái file này, nó chứa những cái source code để quản lý cái app của mình. Thì khi mà start lên nó sẽ gọi những hàm load, những hàm start module lên ha. Thì cái file này cũng là một cái file để support cho những cái file khác. Thì người ta chia ra một số cái file để dễ dàng quản lý những cái function của họ thôi. Đó, nôm na là dùng để quản lý app ha. Các bạn có thể vào các bạn đọc. Tiếp đến là file check config. Thì cái file này cũng đúng như tên của nó, để nó kiểm tra config thôi, cũng không có gì nhiều. Tiếp đến là file class. File class là cái file này nó chứa một cái class cha nè, constructor chính, và theo mình đọc ở trong đó thì nó clone ra một cái object con để nó không bị đụng độ giữa các hàm tham chiếu gì đó. Các bạn có thể đọc ha. Mà đọc sơ qua thì nó vậy, mình chứ lúc mà mình làm hồi xưa mình cũng không đụng nhiều, mình chỉ chú trọng vô những cái file sau này thôi nè. Nhưng mà mình sẽ đi qua một lượt. Rồi tiếp theo là file default. File default này là gì? File default này là một cái file default config, tức là khi mà các bạn mới install lên á, ngày xưa các bạn có thể coi lại những cái video trước mà mình setup cái môi trường, sau rồi mình chạy thử Gutenberg. Thì khi mà mình setup xong á, các bạn có nhớ là mình sẽ gọi một cái hàm tên là đây để mình mở lại cái khúc này đây, npm install. Xong rồi mình sẽ copy cái file config này vào trong folder config với cái tên là config.js. Thì tại sao mình phải làm như vậy?
Là tại vì nếu như mình không có cái file config.js á thì nó sẽ chạy cái file default này, và ở trong cái file default này á tác giả đã làm cái gì? Tác giả đã có những cái config trước đó mặc định như thế này đó, vân, và có những cái dòng text, những cái module với những cái dòng text như thế này nói cho người dùng là hiện tại thì cái gương chưa có file config, và kiểm tra thử coi là nó có tồn tại không hay là nó sai rồi đó. Khi mà cái file config.js của các bạn sai hoặc là lỗi á thì nó sẽ chạy cái file này đây, để mình demo cho bạn xem bây giờ mình sẽ vào thôi để mình làm bằng giao diện cho các bạn dễ nhìn đây, các bạn sẽ vào config ở đây mình có sẵn file config nè, thì khi mình start nó chạy bình thường, nhưng mà bây giờ mình thử đổi tên nó là thành cái khác, đây là config x. Rồi khi mà đổi qua config x thì hệ thống nó sẽ không tìm thấy cái file config để mà nó start lên nữa. Thì khi mà các bạn start ở đây, thứ nhất là nó sẽ báo lỗi ở đây, nhưng mà cái gương của bạn vẫn chạy bình thường không, nó vẫn chạy bình thường, không có gì hết, chỉ là nó báo lỗi thôi. Và ở đây thật ra là nó đang chạy những cái module gương thông minh nè, thì những cái module gương thông minh này á, nó có nhiệm vụ là nó báo cho người dùng biết là file đang lỗi rồi, bạn check lại đi đó. Thì cái mục đích của cái file default là như vậy rồi. Nhưng mà khi mà các bạn có file config.js rồi á thì nó sẽ bypass qua cái file này luôn, nó kiểm tra, nó tự động nó kiểm tra trong dùng code đó. Thì các bạn muốn tìm hiểu thì các bạn có thể tìm một cái hàm tên là object.assign của JS. Nôm na là khi mà bạn thì ở trong cái hàm object.assign này á, cái đối tượng nguồn là file config.js, nhưng mà đối tượng đích đó là default.js. Thì khi mà file config.js lỗi á, nó sẽ lấy file đích, nhưng mà nếu mà file config.js nó không có lỗi á, nó sẽ gán cái file config.js đó là cái object mà nó sẽ lấy, tức là nó sẽ lấy file config.js các bạn có thể tìm hiểu. Rồi tiếp theo là file deprecated. File làm cái gì theo như tên của bạn đọc hiểu thì nó sẽ ignore những cái config. Nôm na là ví dụ như trong file config.js của các bạn á, các bạn có một cái thuộc tính đây, ví dụ để mình sửa tịch lại đây, ví dụ ở trong file config này các bạn có một cái thuộc tính tên là unit đó, thuộc tính này. Rồi xong ở trong file ignore các bạn thêm vào đây phẩy unit, thì nó sẽ làm gì? Thì khi mà các bạn khởi động lên đó, nó sẽ thông báo cho các bạn biết là cái thuộc tính unit này nè nó không có xài nữa đó, đơn giản vậy thôi. Nhưng mà cái hệ thống của bạn vẫn start bình thường đây, để mình start nè đó. Rồi các bạn thấy cái dòng màu vàng này không, nó thông báo cho mình biết là cái thuộc tính đó nó không có xài nữa, nên là kiểm tra lại coi nó có đúng không, nó có bị quá hạn không, thì các bạn mình sửa lại Ví dụ như có những cái module mà nó không xài cái thuộc tính đó nữa thì nó sẽ thêm vô cái kia để cảnh báo cho người dùng là họ không có xài cái thuộc tính đó nữa, đừng có xài, nếu mà xài nó không có ảnh hưởng gì đâu đó. Nôm na là như vậy Rồi tiếp theo là file electron. File này cũng khá là quan trọng Thì cái file electron làm cái gì? Ở trong đây nó chứa những cái hàm cũng như là giúp cho hệ thống khởi tạo được cái cửa sổ cho desktop nè, các chiều dài hay chiều rộng của cái app, giao diện, background này kia các kiểu đó. Hồi nãy mình nói ở trong cái file main.css đó là mình nói về cái đó là nó chỉnh sửa về giao diện, về mặt giao diện, còn cái này là nó chỉnh sửa về chiều rộng, chiều dài, cái background của application electron, chứ không phải là về phần mặt UI của web Rồi đó, thì ngoài ra thì để luyện tập cái file electron về cái phần app electron này các bạn cũng có thể tự luyện tập với Node.js đơn giản. Thì thật ra cái này không phải nhất thiết là các bạn phải sử dụng với Magic Mirror, mà các bạn có thể tự tạo cho mình một cái electron, một cái app đơn giản để start lên những cái UI thay vì phải mở trên web đó. Ok, thì đây mình đánh dấu sao nè. Đánh dấu sao đây là quan trọng tức là sau này những cái video tiếp theo
mình sẽ có một cái video mình sẽ vào cái Electron này mình sử dụng để làm cái gì thì sau này mình sẽ demo cho các bạn. Nhưng mà mình sẽ gợi ý ở đây là nó sẽ kill những cái process khi mà các bạn chạy với cái file Python lên mà các bạn không xài á, thì khi mà các bạn stack cái Magic Mirror lên một lần nữa thì nó sẽ báo lỗi là cái Python đó các bạn đang chạy rồi, không có thể nào mà cái board của cái Python đó, ví dụ như mình xài socket thì cái board đó mình đang chạy rồi, không thể nào mà cùng một lúc trên hệ thống có hai cái app mà host cho cái board đó được, nên là bắt buộc mình phải kill nó đi. Khi mà stack lại thì nó sẽ khởi tạo lại cái board đó. Thì ở trong đây mình sẽ dùng cái hàm kill nằm, mình sẽ đặt ở trong đây ha. Đó, đây là cái nơi sẽ đặt. Rồi tiếp theo là file loader, thì nó load những cái module lên thôi, nôm na là nó load những cái module lên, chứa những cái hàm load những cái module lên, cái config của module, cái kiểu logger. Đây là cái file chứa những cái hàm để nó gọi ra những cái câu lệnh log ra cho các bạn để các bạn debug thôi. Ví dụ như đây nè, đó các bạn thấy nè, cái hàm log này nó có cả thời gian, ngày, tháng. Rồi đây là loại log, tức là debug bình thường. Rồi ngoài ra nó có loại warning, warning thì cảnh báo. Rồi ngoài ra còn có loại info nè, đó, ở đây là warning nè, ở đây là error nè, đó, nôm na là như vậy. Nhưng mà cái file màu này nằm ở đâu? Nó nằm ở chỗ khác, tí nữa mình sẽ nói tới. Rồi tiếp theo là file main. File main làm gì? File main là một cái nơi chứa nói chung là chứa những cái lát chính đó, chứa những cái hàm thuộc tính của module phòng vòng cho cái file đó. Đó, nó cũng dựa vào cái file app, file main, đó, file module này, nó những cái hàm nó giao tiếp với nhau để tạo lên hệ thống ha. Rồi nói chung là trong này file main này nó định nghĩa những cái hàm khởi tạo hàm theo như kiểu là virtual vậy. Trong đây nó định nghĩa những cái hàm đó. Đó, sau này mà các bạn muốn tự thêm cho mình một cái hàm nào đó thì các bạn vô đây các bạn sửa ha, vô đây các bạn thêm, thì sau này mình sẽ tặng cho các bạn một cái video hướng dẫn cách tự tạo cho mình những cái hàm riêng luôn, thay vì phải xài những cái hàm của hệ thống. Thì cái hàm riêng của mình nó có chức năng rất là đặc biệt, tức là chức năng có thể truy cập vào database. Theo mình thấy là cái gương thông minh này nó chưa có cái hàm mà truy cập vào database, nó chỉ có thể truy cập thông qua web server thôi. Thì thông qua web server cũng được, nhưng mà có một cái hàm truy cập vào database thì nó sẽ hay hơn. Rồi ok, tiếp theo là Node Helper. Thì đây là một cái file để nó khởi tạo những cái hàm giúp cho hệ thống của các bạn có thể giao tiếp giữa frontend và backend. Backend ở đây là backend về phần cứng á, về mặt Linux UI, về phần GPIO cái kiểu. Rồi đây là server, thì cái file server này nó sẽ có nhiệm vụ tạo ra server này, tạo ra socket cho các client, tạo ra socket chung, rồi nó chạy bot nào, IP sao cái kiểu để nó được định nghĩa trong đây ha. Thì cái file server này cũng giống như cái file server mà các bạn tạo một cái hệ thống Node.js mà nó có server cho client á, thì cái file server này nôm na nó cũng bị hệt vậy nè, không khác gì đâu. Rồi tiếp theo là cái file socket client, thì nó chứa những cái hàm để quản lý về socket client, những cái function hỗ trợ. Rồi tiếp theo là cái file translator. Translator này là một cái file nó chứa những cái hàm dịch thôi, nôm na là để mà mình gọi được cái hàm get translate ở trong cái video phần 3 thì trong này nó cũng phải định nghĩa cái hàm đó sao thì mình mới xài được. Nôm na là vậy. Rồi cuối cùng là cái file utils. Cái file này không quan trọng, nó chỉ chứa màu sắc của những cái log hoặc là như thế nào đó thì các bạn có thể xem như đây ha. Nó chỉ chứa những cái màu sắc những cái log ở này thôi. Ví dụ như màu đỏ nè thì nó chứa trong đó là định nghĩa trong, màu vàng cũng vậy. Rồi nôm na là vậy ha. Đó là tổng quan những cái hàm mà mình thấy khá là hữu ích, những cái file khá là hữu ích. Thì có 1, 2, 3, 4 file hữu ích mà có thể tự mình trau dồi cũng như là đép thêm ở trong đó được. Còn những cái file khác thì các bạn không cần quan tâm. Theo mình thấy là vậy. Đó, đây mình cứ để đây nè, những cái file hữu ích mà các bạn có thể đép vô thêm ở trong tương lai. Rồi đó là cơ bản về hệ thống file của tụi mình ha. Rồi ở cái slide cuối thì mình có gì? Ở cái slide cuối này thì có những cái module
hoặc là translation á, những cái folder module là translation. Thì translation nãy mình cũng đã giải thích rồi. Còn cái file module á, thì vào những cái video mà mình làm một module nào đó mình sẽ giải thích sâu về những cái file trong đó. Còn cái file ngôn ngữ JSON thì mình có giải thích ở cái video phần 3 rồi đó, nên là các bạn chưa có còn lại ha. Hoặc các bạn có thể nhìn ở góc phải này, mình sẽ đính cái card ở trên ở đó, là các bạn chỉ cần nhấn vào thôi. Rồi, ok, cảm ơn các bạn đã xem video, và đó là những gì mà hệ thống file của Quân Thông Minh có. Cảm ơn các bạn.